Cùng khui slime lì xì tiếp ha. Hôm trước á, tôi khui ra tờ màu vàng thì mọi người nói là do tôi mặc áo màu vàng nên là vậy đúng không? Xong rồi tôi nói là vậy để tôi mặc áo màu xanh dương. Xong mọi người lại bảo là lỡ mà khui ra số 5 hay là 20 thì đúng rồi, còn nhục nữa. Nên là tôi quyết định mặc áo màu xanh lá. Bình thường á thì ghét màu xanh lá lắm, nhưng mà hôm nay á nguyện vọng của tôi là xanh lá nha. Mà trùng hợp làm sao á nè, tự dưng hôm nay em mua đúng cục slime màu xanh lá luôn. Rồi rồi khui ha, đừng có mà cản tôi. Ôi, trời ơi, không biết là bao nhiêu đây, tôi không dám nhìn. Không biết là có trúng bía không. Ô, ô, xanh lá thật. Tự dưng thấy hời hời ha. Cục slime này á, là tôi lấy tiền người yêu tôi mua á. Xong rồi tôi lại thế thì hời quá rồi đó. Cố tình mua 2 cục slime thì hỏng ra bía, mà lấy tiền người yêu thì ra bía luôn. Rồi móc cục slime ra chơi he. Test nhân phẩm vui vẻ ra được bía rồi mà còn á được một cái cục slime chơi nó sướng tay như này. Trời ơi, quá đẽ. Mà tôi thấy slime bên này nó thơm lắm nha, còn mịn nữa nè. Trời, mềm. Wow, công nhận là slime bên này á chơi sướng ghê luôn á. Rồi he, bất kỳ nên là mấy bà có thể test nhân phẩm ở đây ha.